đây là 6 giờ chiều rồi, nhưng mà thời tiết rất là đẹp, ở bên ngoài trời rất là nắng luôn, nên là mình muốn đi đâu đó để mà thư giãn một chút xíu, tại vì mùa hè mà ở nhà thì buồn lắm. Mà vì lý do là đang trong tình hình dịch bệnh cho nên là mọi người hạn chế đi những nơi đông người, cho nên là hôm nay mình quyết định là chỉ đi lên một cái núi nhỏ ở đây để mà ngắm cảnh thôi. Chứ mà bây giờ mà đi những nơi đông người thì cũng sợ lắm. Bên ngoài hiện tại bây giờ đang là 6 giờ 10 phút chiều, nhưng mà trời còn rất là nắng, cho nên là mình vẫn có thể đi chơi được. Đầu dự định là đi lên núi để ngắm mặt trời lặn, nhưng mà kiểm tra lại thì thấy chỗ đó vẫn còn đóng cửa, cho nên là sẽ chuyển hướng đi chỗ khác. Hồi buổi này đi đâu cũng phải coi cho kỹ càng, không lên tới chỗ là đóng cửa nữa. Đi đi rước bà đi đổ xăng đi nó thấy quá là xe xuống. Bây giờ đã hơn 8 giờ tối rồi, 8 giờ 30 phút tối, trời vẫn còn nóng lực nắng. Chặng đường dài anh đi chờ một hình bóng ai, một người mà vẫn nhớ vẫn yêu thương bấy lâu, chính em người anh kiếm tìm. Chỉ có em là mãi mãi luôn ở trong tim chúng ta. Đừng rời xa nhau như hai ta đã từng. Anh muốn được dành trọn yêu thương như khi xưa đã hứa sẽ đi cùng đoạn đường phía trước, giữ lấy nhau thật chặt. Hãy để anh bước cùng bên nhau quên thế gian, bình yên nhé trong vòng tay anh. Dù đêm đông dù mưa giông, mình vẫn có nhau không xa rời. Hứa sẽ mãi yêu em trọn đời như thế, chẳng đêm cách xa anh thêm một. Chúng ta đừng rời xa nhau như hai ta đã từng. Anh muốn được dành trọn yêu thương như khi xưa đã hứa sẽ đi cùng đoạn đường phía trước, giữ lấy nhau thật chặt. Hãy để anh bước cùng em. Bên nhau quên thế gian, bình yên nhé trong vòng tay anh. Dù đêm đông dù mưa giông, mình vẫn có nhau không xa rời. Hứa sẽ mãi yêu em trọn đời như thế, chẳng đêm cách xa anh thêm một. Có em trái tim ngập tràn những yêu thương, mỗi khi cô đơn hay lại đây lại gần tên.
dàng, bình yên nhé trong vòng tay anh. Dù đêm đông, dù mưa giông, mình vẫn có nhau xa dần. Hứa sẽ mãi yêu em trọn đời như thế. Chẳng đến cách xa anh thêm một không vậy. Đi về. Đi về.